đi công chuyện một lúc. Dạ. Vậy cô đi. Vâng ạ. Vậy cô đi đường cẩn thận ạ. Mấy việc này thì cháu làm cũng được ạ. Dạ. Thôi đi vào nghỉ nhá. Dạ. Không lo lắng nhiều người nữa, không cần phải làm nữa nhé. Thôi cô đi nhé. Vâng, vậy cô đi ạ. Chào cô ạ. Mấy lời cô dặn nhé, không được dùng nước lạnh nhiều đâu. Vâng ạ. Đi vào nghỉ nhé. Vâng. Cô đi đây.
không? Cái gì đâu, thế là có thể là bắt đầu bố láo vào đấy. Không có trong từ điển. Thì là cái đoạn hôm cơm thôi. Nó cô cực kỳ. Một giờ cái gốc rồi đấy. Cái gốc ở đấy chứ. Nhìn ra đây, cái gì mà trong đấy. Thấy đời ra có không? Nghe rồi. Cái con đi vô. Jim, cậu đến đây à? Chờ tôi một lát nhé. Tôi đang bảo lại gỗ đây à? Tôi đang sửa sang lại cái ngôi nhà này. Cậu ở đây ổn chứ? Tôi cũng ổn. Anh ngồi đi. Cảm ơn.
Anh ngồi đây chờ tôi lấy nước. Cậu thấy không gian sống ở đây thế nào? Ở đây cũng bình yên này. Anh muốn đi. Tôi cảm ơn. Hôm nay tôi đến đây gặp cậu là cũng có hai cái vấn đề lớn mà tôi muốn đến đây. Cái thứ nhất là tôi muốn hỏi cậu xem cậu thấy không gian sống ở đây thế nào, nó có phù hợp và thoải mái với cậu không? Tôi sống ở đây cũng bình yên. Người dân xung quanh cũng rất ủng hộ tôi. Cái thứ hai ấy là vừa rồi tôi có nghe đồng chí Thành báo cáo ấy là anh có gây gổ và đánh nhau tại quán. Vì hôm đấy tôi đi mua mì tôm, cũng có một vài công nhân của công ty cũ, họ đánh tôi không đánh trả họ. Tôi xứng đáng bị như vậy mà. Nếu có gì làm phiền đến anh thì anh bỏ qua cho tôi. Tôi cũng nghe qua đồng chí Thành nói về vấn đề đấy rồi. Tại vì ở đây là đất của tôi, anh về đây sinh sống và anh lại gây gổ đánh nhau, nên đồng chí Thành cũng có nói qua với tôi. Nên hôm nay tôi cũng đến xem qua xem thực hư là như nào. Tôi hiểu cái câu chuyện đấy. Còn một cái nữa là tôi cũng chia sẻ thật với anh. Tôi sẽ cho anh ở đây. Sau một khoảng thời gian tìm hiểu và nhìn thấy hành động của anh ấy, thì tôi thấy anh cũng quay đầu rồi, cũng trở thành người tốt. Nên tôi sẽ cho anh ở đây. Nhưng ấy, tôi sẽ không cho anh ở miễn phí. Anh có nhìn thấy những cây bưởi quanh đây không? Và cả cái đàn gà kia nữa. Anh ở đây thì anh sẽ giúp tôi cho anh ở miễn phí, nhưng ngược lại anh sẽ giúp tôi chăm sóc cây và chăm sóc cả đàn gà kia nữa. Anh thấy thế nào? Tôi ở đây thì tôi cũng chăm sóc được, nhưng mà tôi đang cần một ít gỗ vì có thiếu. Anh muốn cải tạo lại căn nhà này à? Đúng rồi. Anh muốn gỗ như nào? Gỗ trụ hay là gỗ ván như này? Tôi chỉ cần gỗ ván thôi anh ạ. Được rồi. Thế thì tôi sẽ giúp anh tìm gỗ Thế và hỗ trợ anh làm căn nhà này. Thế tôi cảm ơn anh. Đấy, thì còn lại anh đổi lại thì anh sẽ giúp tôi chăm sóc cây cảnh, những cái cây bưởi và lũ gà. Tôi cũng cảm ơn anh. Nếu mà anh cho tôi một ít gỗ thì tôi không cần anh hộ tôi làm đâu. Tôi muốn tôi tự làm. Tôi không ngờ tôi từng hại anh như vậy, mà bây giờ anh đối xử tốt với tôi như thế. Không có gì đâu. Tôi cũng đâu có giúp anh miễn phí. Anh ở đây, đất của tôi, nhưng đổi lại anh phải giúp tôi chăm sóc cây và lũ gà. Dù gì tôi cũng đang định bán ở chỗ này đi, nhưng tạm thời cũng chưa có người mua, nên coi như là anh cứ ở đây giúp đỡ tôi và chăm sóc giúp tôi con gà, đàn gà là được. Còn về cái việc mà tại sao tôi lại giúp đỡ anh thì theo tôi nghĩ anh vẫn còn cơ hội để sửa sai, thì đó là một điều rất là tốt. Diệp ơi! Diệp! Diệp ơi! Diệp! Diệp! Diệp ơi! Chào bác. Diệp ơi! Chào hai cháu. Bác đến tìm Diệp à? Hai cháu có biết Diệp đi đâu không hả? Dạ. Diệp cháu đây, cháu là bạn trai của Diệp. Thế bác tìm Diệp có vấn đề gì không?
Bác tìm Diệp để đón cháu Nhi về. Bác là Bác là bà nội của cháu Nhi. dạ. Đây, cháu mời bác ngồi đây. Cậu dâu này, tôi phiền cậu ra ngoài một chút để tôi nói chuyện với bạn ấy. Vâng. Cháu cũng có nghe qua việc nói với bác rồi. Thì bác muốn là đến đây để nói về việc này. Đúng rồi, tôi đến đây để đón cháu Nhi, nhưng mà mấy hôm trước thì tôi gặp cô Diệp rồi, nhưng mà cô Diệp lại bảo là xin cho cháu ở lại vài hôm, thì quay lại thì mấy hôm thì quay lại thì lại không thấy cô Diệp ở đâu. Thì đến hôm nay thì cô lại quay lại. Dạ. Thưa với bác, cách đây khoảng tầm 1 tuần trước thì Diệp bị ốm nặng, nên là cháu có đưa Diệp xuống viện. Với lại hiện tại là Diệp với Nhi đang ở nhà của cháu, nên là Diệp nó không ở đây nữa, nên là bác đến tìm mới không thấy ạ. Thế bây giờ cháu có thể cho làm cách nào cho cô gặp Nhi được, gặp Diệp được không ạ? Dạ. Như này đi ạ, cháu cũng muốn thẳng thắn với bác về câu chuyện này. Cái vấn đề đầu tiên ấy là cháu muốn hỏi bác thật lòng, bác có thực sự là bà nội của Nhi không ạ? Đúng, tôi là bà nội của cháu Nhi ạ. Dạ vâng. Thì cách đây vài tháng trước thì Diệp vô tình gặp Nhi, và sau đấy lúc đấy là con đang ở bên nước ngoài. Thì sau khi con về và con biết rằng là Diệp nhận nuôi bé Nhi, thì vào cái thời điểm đấy là bé Nhi cũng đã đủ tuổi đi học, và bọn con cũng đã tìm cách để liên lạc với nhà bác, với lại liên lạc với gia đình. Nhưng đợt đấy nhà bác lại bảo là không nhận bé Nhi. Thì con đây là con có nghe bên công an họ báo qua thôi, chứ con cũng chưa biết. Họ báo qua rằng là bác nói rằng là chưa biết đấy có phải là cháu nội thật không. Tại vì cái người vợ, tức là con dâu của bác ấy, là hay ra ngoài, nhưng mà bác cũng chưa biết, nên là bác cũng không muốn đón cháu. Thì cháu cũng nghe qua thông tin là như thế. Thì lúc đấy là con cũng hỏi Diệp, ý kiến của Diệp, thì Diệp cũng đồng ý là Diệp muốn nhận nuôi bé Nhi. Thì đúng cái đợt đấy đang vào nhập học nữa, nên con cũng đồng ý và con giúp Diệp làm hồ sơ để nhận nuôi bé Nhi, và sau đó làm hồ sơ để cho bé Nhi đi học. Thì con là bạn trai của Diệp, và con cũng đồng ý và chấp nhận bé Nhi. Và hiện tại chúng con đã sống như một gia đình, và bé Nhi thì cũng đã vui vẻ và dần dần quên đi những cái câu chuyện của ngày trước. Thì câu chuyện nó là như vậy, thì con muốn trình bày với bác. Nên bây giờ bác lại đến đây để bác muốn lấy lại bé Nhi, thì con cũng muốn hỏi thật lòng luôn. Đây là con hỏi thật lòng ấy, là thực sự là bác có thật lòng muốn nhận nuôi bé Nhi hay không, hay là vì một lý do nào khác. Và khi mà bác nhận bé Nhi về, bác có chăm sóc được bé Nhi tốt và có đảm bảo rằng là sẽ chăm sóc được bé Nhi đầy đủ điều kiện hay không. Đấy, thì con muốn hỏi bác những cái đấy. Thật lòng với cháu là thời gian trước ấy thì nhà bác cũng rất là bận, có quá nhiều việc, thì bác chưa đến đón bé Nhi được. Thì bây giờ thì bác quay lại để bác đón bé Nhi về.
Bác thực lòng với cháu là bác rất muốn đón bé Nhi về, và cả gia đình bác thì ai cũng mong để bác đón được bé Nhi quay về với gia đình. Dạ vâng. Thì con rất là hiểu cái tâm trạng của bác bây giờ. Đương nhiên là cái việc mà bác đón bé Nhi về thì con cũng không thể nào cấm được, vì bác là gia đình của bé Nhi và máu mủ ruột thịt. Thế thì như này đi ạ. Con nói với bác như này. Cái việc ai nuôi nấng bé Nhi ấy, thì cái điều đấy theo con nghĩ thì nó không hẳn là quá quan trọng. Theo con nghĩ thì quan trọng là bé Nhi muốn sống với ai, và ai sẽ là người đủ về mọi mặt để chăm sóc bé Nhi nên người. Con nghĩ cái điều đấy nó mới là cái điều quan trọng. Còn bé Nhi cũng có thể về nhà bà. Nếu bé Nhi muốn về với bà thì có thể về nhà bà, xong bọn con thì có thể, vì Diệp đã nhận làm con nuôi rồi nên bọn con có thể xin phép bác là đến thăm bé Nhi chẳng hạn, hoặc là bé Nhi có thể ở với Diệp. Thì bác miễn sao là Diệp chăm sóc bé Nhi tốt và bé Nhi muốn ở với Diệp là được. Và bác cũng có thể đến thăm như là bà nội của Nhi vậy. Tại vì bây giờ nếu mà bố mẹ của nó ở đây ấy, thì chắc chắn rồi nó sẽ phải về với bố mẹ, nhưng mà bác cũng là bà nội của nó. Nên còn Diệp bây giờ đang là mẹ nuôi, nên thực sự nó cũng hơi khó. Thế thì như này bác ạ, bác cho con với Diệp xin thêm một khoảng thời gian, ở đâu đó một vài hôm. Con sẽ thảo luận lại kỹ với Diệp và con sẽ hỏi ý kiến của bé Nhi xem bé Nhi thực sự bé Nhi muốn ở với ai. Và sau đó thì con sẽ hẹn gặp bác. Hôm đó là sẽ có con này, có bé Nhi này, có Diệp này, và có một đại diện bên phía chính quyền nữa để nói chuyện. Hôm đấy mình sẽ chốt, thì thế có được không bác? Chắc là không được đâu cháu ạ. Bởi vì là bác ở nhờ ở đây cũng mấy ngày rồi. Chắc là tạo điều kiện cho gặp cô Diệp để đón cháu Nhi về. Cũng thưa với bác là hiện tại Diệp đang bị ốm nặng, cô ấy cũng chưa khỏi hẳn, nên có lẽ chắc phải một thời gian nữa mới được thật. Với lại cháu cũng mong bác, nếu bác thực sự là bà nội của Nhi ấy, thì chắc chắn bác sẽ muốn cho cô bé được hạnh phúc, đúng không ạ? Vâng, cháu và Diệp cũng thế. Cháu và Diệp cũng muốn làm thế nào cho bé Nhi được sống trong sự hạnh phúc và sự chăm non tốt nhất có thể. Cho nên con nghĩ là cũng phải có sự quyết định của bé Nhi. Nếu bé Nhi còn nhỏ và chưa có suy nghĩ thì bác có thể đưa về luôn được. Nhưng bé Nhi đã lớn rồi và cô bé đã biết suy nghĩ rồi. Cho nên con nghĩ là cũng để con bé nó được quyết định nữa. Cho nên theo con nghĩ cái phương án tốt nhất là bây giờ con sẽ về nhà gặp Diệp và Nhi. Chúng con sẽ thảo luận với nhau và hẹn bác trong ngày mai hoặc là ngày kia thì chúng ta sẽ gặp nhau để trao đổi và đưa ra cái kết luận. Thì con nghĩ như thế là tốt nhất đấy ạ. Vì bây giờ cũng chỉ còn con nghĩ là cái phương án đấy vẫn là phương án tốt nhất rồi. Cháu chào bác. Từ lúc đấy cháu làm bên kia, cháu nghe thấy hết anh Diêm nói rồi. Nếu mà bé Nhi đã lớn rồi ấy, thì bác cứ để bé Nhi quyết định xem bé Nhi có đi về cho bác hay là ở với cô Diệp và anh Diêm.
Cháu cũng không có ý gì đâu. Nếu mà bác cũng không phải là bố mẹ của Nhi. Bây giờ Nhi cũng đang ở với anh Dên và cô Diệp. Nếu mà đưa ra quyết định bây giờ bác mà muốn nuôi bé Nhi thì bây giờ bác hỏi ý kiến bé Nhi xem ra ngoài kia có một người cán bộ ở bên cạnh, xem bé Nhi quyết định ở với bác hay là ở với anh Dê và cô Diệp. Như thế là tốt hơn. Được rồi, như thế cũng được. Thế, bây giờ cháu cứ lưu số điện thoại của bác vào. Có gì thì mình liên lạc với nhau sau. Dạ vâng. Thế thì bác cho con xin số điện thoại. Con cảm ơn bác. Con chào bác ạ. Cảm ơn cậu nhé. Không có gì đâu, tôi nghe hết câu chuyện của cậu rồi. Cậu đưa ra như thế cũng là hợp lý mà. Thực ra với tôi ấy, ai nuôi bé Nhi cũng được, bé Nhi ở với ai cũng được. Quan trọng nhất là em bé phải có một tuổi thơ hạnh phúc và có sự chăm chút và chăm sóc đầy đủ là được. Nhưng mà tôi thấy nếu mà bà nội kia mà cứ đòi nhận bé Nhi thì tôi không thấy, cũng không có hạnh phúc. Chỉ có anh với cô Diệp là hai người đang còn yêu nhau thì có thể đưa ra tình cảm cho bé Nhi. Bé Nhi cũng cảm nhận được. Tôi nghĩ chắc là phải hỏi ý kiến của bé Nhi và cả Diệp nữa. Cậu cứ làm việc đi. Gỗ thì có thể ngày mai tôi sẽ liên hệ với xe công đông. Họ sẽ chở giúp cậu đến đây luôn cho cậu. Cậu cần bao nhiêu tấm? Chỗ này tôi chắc cũng lấy tầm 20-30 tấm rồi ạ. 20-30. Cái ngói này có bị dột mưa không? Cái mái này vẫn còn ổn, tôi cũng chưa cần sửa. Nếu mà dột mưa hay là như nào đấy, ngoài ra thì cần cái vấn đề gì nữa thì cậu cứ liên hệ với tôi luôn. Có gì tôi liên hệ với anh sau. Thực ra tôi biết là anh cũng mới ra tù. Hiện tại trong người anh cũng không có gì cả. Chắc chắn khi mà anh sống ở đây sẽ có những cái khó khăn nhất định. Nên có gì anh cứ liên hệ với tôi. Có gì tôi cảm ơn anh. Tôi xin phép. Cũng may là
Gì á? Em làm gì đấy? Em lo mà. Em đã khỏe đâu mà em mới làm những công việc này. Không sao đâu, em khỏe rồi mà. Mấy cái này em phụ giúp được. Bác sĩ đã khuyên cáo rồi là trong vòng 1 tuần em phải nghỉ ngơi, không được làm những công việc khác. Em làm như vậy rồi nó lại vận động rồi lại mệt vào người thì sao? Bản thân của em biết mà. Cái nào làm được thì em sẽ làm, còn không làm được thì thôi ạ. Anh nghe cái câu nói bản thân của em biết quá nhiều rồi đấy. Anh không có ý trách em, nhưng em phải biết bảo vệ sức khỏe của mình. Em đang mệt như thế mà em cứ làm như vậy thì thứ nhất là hồi phục nó sẽ rất là chậm. Cái thứ hai là có khả năng là em sẽ ốm tiếp, rồi lại mất thời gian, mất công sức, lại đi viện một lần nữa thì lúc đấy rất là mệt. Em hiểu chưa? Em hiểu rồi ạ. Nhưng mà em cũng chỉ làm việc nhẹ thôi ạ. Đừng có làm những công việc này. Làm những công việc này dùng sức rất là nhiều, em phải vận động nữa. Tại thật ra nằm ở giường không em cũng cảm thấy mệt hơn, nhưng mà em vẫn chỉ làm một chút thôi ạ. Mệt thì em sẽ nghỉ luôn ạ. Bây như này, em bảo em nhá, em nằm ở giường, em mệt, em cảm giác ngột ngạt thì em có thể đi ra ngoài kia, mở cửa sổ ra, hóng gió, hoặc là em đi ra ngoài ban công kia kìa, ban công tầng 2 kia kìa. Đấy, em đứng ở ngoài đấy hóng gió, hoặc là em đi dạo quanh vườn bưởi ở đây. Em hiểu chưa? Còn em đừng có làm những cái chân tay này, tại vì em làm nhiều, vận động nhiều, tốn sức, nhiều lúc đấy em lại ốm ra thì khổ. Em hiểu rồi ạ. Hôm nay anh về sớm đấy ạ. Hôm nay anh không đi làm gì cả. Anh đưa Nhi đi học. Sau đó thì anh cũng nghe qua đồng chí Thành nói là cậu dâu gây gổ đánh nhau, nên anh đi xem thử thế nào. Nhưng mà hóa ra là những công nhân của bên mình, công nhân cũ ngày xưa của anh ấy, là vì quá cay và ghét cậu dâu nên họ đã ra tay để đánh cậu dâu. Tại sao anh ghét ạ? Tại vì trước đó cậu dâu đã làm đóng cửa bao nhiêu chi nhánh công ty của anh, làm công nhân họ mất việc. Thế tình hình sao rồi anh vô rồi? Bây giờ anh cũng tìm hiểu kỹ và cũng không có vấn đề gì quá. Cậu ấy cũng hàng xóm ở đấy cũng khen cậu ấy nghiêm túc, cũng hay giúp đỡ hàng xóm, nên anh quyết định là anh sẽ không bán khu đất đấy nữa, anh sẽ để lại cho cậu ấy ở. Hôm nay anh ra ngôi nhà cũ của em ấy, thì bà nội của Nhi có đến tìm. Bà ấy nói là bà ấy cho em 2-3 hôm ở với Nhi, nhưng mà sau đấy thì không thấy em ở đâu nữa, nên bà ấy nghĩ rằng em bỏ trốn. Thì anh cũng giải thích rất là rõ ràng rồi là em bị bệnh, phải nhập viện. Và anh cũng đã trao đổi rất kỹ với bà ấy. Thứ nhất ấy, là anh có một cái suy nghĩ này, không biết em có cùng suy nghĩ với anh không? Ai nuôi bé Nhi cũng được, miễn bé Nhi hạnh phúc và được chăm sóc thật tốt. Nên anh đã nói chuyện với bà ấy rằng chúng ta sẽ về bàn luận, thảo luận vài hôm, sau đấy cùng nhau đi gặp nhau, rồi chúng ta sẽ nói chuyện. Em thấy sao? Em thì thấy như vậy cũng được. Nhưng mà bởi vì em cũng coi bé Nhi giống như con của mình vậy. Em rất là yêu thương bé Nhi. Nhưng mà dù mình có yêu thương Nhi như thế nào đi thì cũng không bằng người thân của nó được. Nên là cứ hỏi ý kiến của bé Nhi xem sao. Nếu như mà Nhi muốn về với bà thì mình cũng phải cho về với gia đình của nó thôi. Còn nếu mà Nhi muốn ở với mình thì em luôn sẵn sàng nuôi Nhi. Nếu như bé Nhi muốn ở với bà nội thì chúng ta phải đưa quyết định của con bé nữa. Còn nếu mà nó muốn ở với em thì em
Vậy thì chúng ta cứ đồng ý với một cái quan điểm là Nhi ở với ai cũng được, miễn sao con bé được chăm sóc tốt và con bé muốn, miễn sao hạnh phúc là được. Tại vì đứa trẻ cũng hiểu hết rồi mà, nên là em nghĩ nó cũng biết. Em đừng có buồn nhé. Vâng. Anh mặc dù nói chuyện đến thôi nhưng mà anh nhìn thấy trong đôi mắt của em nó có những cái nỗi buồn khi mà nhắc đến Nhi. Không sao đâu mà. Mà hôm nay anh được về nhà sớm đúng không? Hay là anh đưa em lên xin nhà mới đi, xem là người nào đến đâu rồi ấy. Được. Thế thì bây giờ mình đi luôn nhá. Được rồi. Đi thôi. Lên xem trang trại hoàn thiện đến đâu rồi. Em đi được chưa? Nhưng mà anh thấy trên này đi khá là dốc đấy. Đây. Đấy. Có, em cứ lên đi. Nhẹ nhàng thôi. Mình đi thôi. Kia anh cho em xuống nhé. Lâu rồi em cũng chưa lên đán, không biết là đọc xong chưa. Đây. Cái nhà bếp này hôm anh nói chuyện với em ấy. Theo anh tính ấy, thì nó chỉ xây tầm này thôi. Tầm này, tầm này chứ. Để cho nó thông thoáng. Là em đang tính là anh bảo với thợ xem có xây được tường này cao lên một chút không? Để anh nói qua cho em dễ hình dung nhé. Vâng. Hôm trước anh có gặp thợ thì anh cũng nói với thợ như này. Cái bờ tường này mình sẽ xây cao lên. Vâng. Bờ tường bên kia mình sẽ xây một cái lò. Dạ. Nhưng mà có một cái lò ở trong này. Cái lò trong này chỉ để sưởi ấm vào mùa đông thôi, cho đỡ lạnh thôi. Tại vì nhà gỗ này mùa đông khá là lạnh. Một cái lò nướng ở đây này. Chỗ này còn bên này ấy, cũng sẽ xây thấp thôi, chắc ngang vai em như này. Mình sẽ làm một cái bồn rửa bát này. Bên cạnh đó để một cái bếp ga này. Và chỗ để mà thái thịt các thứ nữa, rồi là bát đũa các thứ thì mình sẽ để vào góc này. Đấy, em thấy như thế hợp lý không? Được anh ạ. Vậy là mình sẽ để thoáng mấy khu này ạ. Mình sẽ để thoáng thoáng. Tại vì phòng bếp ấy
thì thường thường là nó sẽ rất mùi thức ăn này, mùi khói này, rất là nhiều mùi, nên là mình sẽ để thoáng ra để cho nó đỡ, cái mùi nó đỡ bị bí ấy. Anh thấy sao? Được anh ạ. Đây em vào xem căn nhà chính này, người ta đang lát này, cái gạch hoa này. Nếu mà chúng ta dùng cái gạch hoa này ấy, giống như là ở căn nhà của anh vậy, nó sẽ rất là sạch sẽ, mình quét dọn cũng rất là thoải mái và ngăn chặn những trường hợp như bởi vì chúng ta ở đây nên là nó sẽ ví dụ như kiểu có những cái loài như kiểu rắn rết này, thì khi mà rắn rết, anh lấy ví dụ nó có bò vào đây thì nó không đi đâu được, ví dụ ở ngay từ lớp tường này ngoài này thôi, khi mà nó bắt đầu bò vào là nó không thể đi được nữa, không thể di chuyển được đấy, nên là nó cũng đảm bảo cho mình rất Trơn, nhiều. nền nhà trơn đúng không ạ? Đúng rồi, nó sẽ rất là trơn, với lại nó sạch sẽ nữa. Còn cái lò này thì mùa đông thôi, anh đang tính là sẽ đặt cái giường ra đây, mùa đông lạnh thì mình sẽ đun lò từ đây, hơi ấm nó sẽ phả tới đi thẳng vào giường. Công nhận căn nhà này đẹp thật đấy anh ạ, nhưng mà chắc phải tốn một cực kém lắm anh ạ. Những căn nhà nhỏ dạng như này thì thực ra nó cũng không tốn bao nhiêu đâu, với lại anh cũng tính làm để anh ở đây với em luôn. Tại vì căn nhà kia là căn nhà của bố, nên là nó cũng không phải của anh cũng sau này cũng tính không ở đấy được, cái cáo ông ấy có để lại cho anh thì anh cũng không ở. Chỉ nhìn qua cái căn nhà này thôi, với cái không gian này thôi, anh đang muốn đến sống ở đây luôn rồi đấy. Sẽ làm vườn rau ở đây. Vườn rau ở đây hả? Vâng. Nhưng mà lần này chắc không làm vườn nữa. Em cứ là sẽ làm luống xong rồi bê vào ấy. Thế thì anh lại sợ gà các thứ sao? Gà thì sẽ để một vui công việc thôi ạ. Mỗi mình vẫn vào ấy. Thế cũng được. Chứ như mấy con gà ở ngôi nhà cũ của em ấy, thì có rào đến tầm này chắc nó vẫn chui được ra. Ở đấy thì có những cây bưởi ấy, thì nhiều khi là nó sẽ đi theo những cái cây bưởi nó nhảy xuống vào vườn rau thì nó sẽ dễ dàng hơn. Còn ở đây thì em nghĩ là chắc không may được đâu ạ, vì em tính sẽ làm nước gà bên này. Em có tính làm một cái ao nhỏ nhỏ đây không? Có ạ. Đâu? Đấy hả? Việc. Vâng. Chỗ này. Anh đã nhờ tập thuốc rồi ạ. Ở đây nếu mà mình cho bạt đấy, phủ vào, phải cho bạt, tại vì cái lớp nước này là lớp đất này kiểu gì nước cũng trôi. Sau đó mình sẽ làm một cái ống ngoài này, mỗi lần mà nước nó đục quá, nó bẩn quá thì mình sẽ xả bớt đi một nửa. Mình vẫn phải giữ lại cái lớp dưỡng chất cũ, nhưng mà mình xả đi một nửa thôi, cho đỡ bẩn. Vào từ đây này, như là rào một phát từ đây. Vậy hết khu này để gà. Ở đây có thể mình làm một cái chòi nhỏ nhỏ đây. Đó, mấy cái tre này, che nắng này mình sẽ ngồi uống nước các thứ. Ngoài này thì sẽ vườn. Ôi, mới tưởng tượng đến thôi mà anh đã thấy đẹp rồi. Em cũng thế. Nhưng mà tấm ranh này mình dọn cái này đấy. Rồi Dạ. anh sẽ đi mua thêm một vài những cái cây to. Những cái cây to rồi mình cắt cành đi, mình mang về đây trồng luôn để nó làm bóng râm cho căn nhà này. Như vậy thì có bị chết không ạ? Không chết được đâu. Mình sẽ đào sâu bên trong lấy cả rễ luôn, lấy cả rễ với cái lớp đất đấy luôn. Ngoài ra thì dứa này, anh thấy là cái dứa này cũng bắt đầu ra quả rồi đấy. Trong một thời gian nữa là mình cũng sẽ chăm sóc được. Thì em sẽ làm một cái ao cá rồi trồng vào. Vì thì em
anh muốn nuôi vịt ở khu đấy mấy gốc bưởi cho nó dâm á. Ở bên dưới này hả? Vâng. Bên này. Anh thấy có hợp lý không ạ? Được. Nhưng mà nói thì nói vậy thôi nhưng mà em cũng phải làm từ từ vì sợ lại đổ bệnh nữa, lại làm phiền đến anh với cả cô Huyền. Em vẫn còn chưa khỏe, cứ nghỉ ngơi một thời gian đã, chứ cần phải vội vàng lắm đâu.